Đây nè cả nhà, tôi mới vừa lượm được cái trứng gà của con gà nó đẻ. Cả nhà ơi, bây giờ có cái trứng này rồi mình sẽ làm cái gì đây? Một cái món ăn rất là thông dụng. Hột gà ốp la hay là trứng gà chiên nhưng mà nêm nếm có hành đàng hoàng á. Nhưng mà hôm nay mình sẽ làm một cái kiểu cọ một tí xíu để cho nhìn nó hấp dẫn một chút nha. Chắc chắn là cái này ai cũng sẽ biết làm vì nó rất dễ làm và cái món ăn này rất là thông dụng. Và hôm nay trong cái chuyên mục là Hồng khéo tay nên ít hay làm của tôi sẽ hướng dẫn cho cả nhà. Tôi sẽ mời cả nhà cùng coi cách tôi chiên trứng như thế nào nha.
mắm xong mình ăn. Ok. Yeah. Lần đầu làm như vậy là đã quá thành công rồi. Người ta chiên trứng trong 15 phút, tôi chiên trứng trong 45 phút mới xong. Nè cả nhà. Và đây là một cách nhìn khác sau khi dồn lại để đi ăn cơm. Và đi rửa dọn. Bày quá rồi. Sao cả nhà? Thấy tôi cuộn trứng hay không? Thấy tôi chiên hay không? Cái đó là tại vì tôi quay tôi giới thiệu cho nên là hơi cầu kỳ một chút xíu, chứ thường ngày ha mình đập ra một cái, mình quậy ra một cái, mình chiên lên cái ăn cho nó nhanh gọn lẹ, đúng không? Và tôi chắc chắn với cả nhà đây là món ăn rất là thường ăn của mọi người. Nhưng mọi người nên nhớ rằng cái chế độ mà ăn trứng gà của mình thì nó cũng vừa phải thôi. Không phải ngày nào cũng ăn, vì ăn trứng gà nhiều nó rất là nóng ở trong cơ thể mình nữa. Chứ nó không phải là ăn trứng gà nó bổ thì nó bổ đâu nha. Cảm ơn cả nhà đã chú ý theo dõi hết cái clip với một cái món ăn rất là đơn giản của tôi. Xin hẹn gặp lại vào lần sau với một món ăn khác, hứa luôn đó. Cảm ơn cả nhà đã chú ý theo dõi nha.